dẫn mình xuống Vi Bắc nhá. Con bắt đi. Chà, đi thêm Vi là hơi bị mà đấy Vi này. Tách ra rồi mình chỉ ăn cái lá thôi, còn cái cuộn mình bỏ đi. Ôi. Có cần mẹ giúp không? Ờ, được. Con cho vào rổ giúp mẹ. Đây, mẹ. 8 hai quả cà lốt. Bạt hết đi mẹ ạ. Cho vào. Nó sâu ấy. Thì thôi, bỏ chờ nhập khoa. Ăn siêu nhà mình không phun thuốc sâu. Nó hơi sâu tí nhưng mà ăn ngon hơn. Ăn cà cà ngon, cà ngon nè. Gì đây? Con mời cô, tìm mời con Thành nhé. Ừ, cô xin. Con Thành. Ừ, ngon quá. Ủa? Tuyệt vời ông mặt trời. Ủa? Để con nhuột cú đỡ con nha. Cú đỡ con tìm được tóc đen thì con tìm được. Rồi rồi. Ừ. Mất luôn tóc đen nè.
này bây giờ xóm mình nhiều Covid lắm rồi đấy. Vâng, bà đừng đi đâu nhá, đi ở nhà thôi. Xong cái đợt Tết này mà ăn vui xuân xong rồi đi hội đi ngày là đông lắm. Nhiều lắm. Đây, cho mình. Nhà cô ấy đừng đi cả nhà ấy. Nè, tình bác qua. Bốn mẹ con là bị hết. Vâng. Vừa nãy con nghe thấy trên loa con đọc tiếng thấy tên giống giống tên con. Con này con tìm không tên là ấy mà. Tên là ấy mà. Này đi này. Con về bán về mẹ ăn cơm. Con về bán cơm đi con. Đi ăn đi con. Hả? Giờ con múc cho bà. Con mẹ đi mời con Hạnh. Này cho Bim miếng thịt. Bà ơi, hôm nay con đặc biệt làm món cà cho bà. Mẹ ơi, bà mình cả. Ơi. Mẹ chan canh giúp con. Ừ, chan canh con nhé. Vâng. Gỡ con ít cá đi. Vâng. Em xin mẹ. Một cái tô này cũng ngon này. Quá. Ăn thêm một tô. Anh ăn đi. Vừa xem tôm ngậy đây. Mẹ ăn thử chứ. Ngon. Ngon nhất ở cái vỏ ấy. Cái vỏ vừa giòn mà thơm. Ngon đi. Mẹ cái bỏ ngon vậy nhỉ? Ừ. Mẹ ơi, ơi, ta có miếng nữa đi. Một con nữa nha. Ừ. Ăn món cà này là ngon nhất. Mày không ăn, ta ăn hết. Giống như con cá vậy, nhưng mà hóa là cà. Mẹ ơi, con múc mẹ bát canh cá, mẹ ăn mấy rau sống nhá. Cá gì mà ngon chứ? Cá chấm bà. Con đấy bà bát nữa nhá. Múc cá trong này nhiều dứa mà ăn ngon. Con sợ chua quá. Cá là chua. Không ngon tại vì có mẻ mà. Bên trên thêm đanh luôn. Cả thêm muối nữa. Cá nấu dưới nó hợp đúng không bà nhỉ? Ăn rau mỡ này ăn ngon, nó đượm. Vâng. Từ nay giờ bà ăn rau ăn thơm ngon. Ăn tôm. Hai nhà mình ăn hết đĩa rau rồi. Rồi. Bà hôm nay cà tím quên rau. Khóc. Dài. Hết đĩa cà luôn. Mình lo cho con.